Chi và Minh Tuấn. xin gửi đến khán giả lời chào yêu thương và lời chúc tốt đẹp nhất. Chào mừng tất cả quý vị khán giả đến với chương trình Come Out. Chị ơi, hôm nay em mời chị đến với khách mời đặc biệt. Đó là những người không nằm trong cộng đồng LGBT. Chị có tò mò đó là ai không? Rất là tò mò. Rồi, xin mời khách mời ngày hôm nay, cặp song ca Thanh Hằng, Thanh Hà. Em rất là khó chịu ạ. Em cũng la cô, em nói là cô mất lịch sự. Cô hỏi được rồi, tại sao cô lại phải sờ soạng, cô lại phải đụng chạm, con không thích như đó. Đấy, Rất là xinh đẹp. quá dễ thương, giống như búp bê ấy. Xin mời hai bạn hãy giới thiệu đôi nét về bản thân mình. Dạ, lời đầu tiên em xin chào chị Chi cũng như anh Tuân và toàn thể quý vị đang theo dõi chương trình. Xin chào hai bạn. Em là Thanh Hà, năm nay em vừa tròn 30 tuổi và vẫn là độc thân rất là khó tính. Độc thân mà khó tính nè, chứ Dạ. không phải độc thân vui tính nè. Độc thân rất là khó tính. Cái lời chào đầu của đã khác biệt với một người bình thường rồi. Dạ, cực kỳ. Dạ, còn em thì là Thanh Hằng, em là chị của Thanh Hà, năm nay em 40 tuổi. Thanh Hà độc thân có tính, em còn khó tính hơn ạ. Rồi chị biết không, đây là một cặp song ca. Và chị có muốn nghe thử cặp đôi này hát thử một đoạn cho mình nghe không? Tất nhiên là rất là muốn nghe rồi. Hai chị em ấy thì đặc biệt là hát những dòng âm hưởng dân ca. Mà đến hôm nay chương trình rất là tươi trẻ thì em cũng rất là ít hát nhạc trẻ. Không sao, Không sao. bạn có hát vấn đề dòng nhạc dân ca cũng được mà. Không nhất thiết, nói chung là bạn thích bài hát nào bạn hát đó. Khanh Chi rất là thích nghe dân ca. Hai em thì sinh ra ở Hà Nội nhưng mà rất là yêu những cái làn điệu của xứ Kinh Bắc. 2, 3. Còn duyên là duyên kề đón người đưa, hết duyên là duyên đi sớm về chưa một mình, người còn không nay em vẫn ở không, là ở không, nay em chưa có chồng, nay tôi chưa có ai, tính tang tính tình tang hồi hồi hư la hư hồi hư ha hồi ha hư hồi hư la hư hồi hư. Quá hay luôn. Hai bạn chọn cái câu hát này để mở đầu là có gợi ý vì trong cái chuyện tình cảm không? Dạ có đó ạ. Thấy chưa? Chị Chi Chị bắt tin quá bài à. là dính liền. Nói chung ra là người ta muốn tâm sự cái bài hát này để thể hiện tại người ta đang độc thân. Dạ đúng rồi, chị Chi tin quá à. Tuân thấy hai chị em có một cái sự khác nhau, Dạ. khác với người khác. Đó là về ngoại hình của mình. Dạ. Có nghĩa là hai chị em thì thường nhỏ hơn những người bình thường. Thì cái việc nhỏ hơn của mình á, nó bắt đầu từ bao giờ? Có nghĩa là từ khi sinh ra hay là trong giai đoạn phát triển nào đấy mình khác những người bình thường khác? Lúc sinh ra ấy thì cũng giống như một đứa trẻ bình thường. Đó là em thì nặng 32, 3,2 kg, còn chị Hằng thì nặng 3,6 kg. Vậy là bình thường. Dạ, những người bình thường thì một năm thì họ có thể tăng thêm 6 hoặc 7 cm chẳng hạn, nhưng mà hai chị em Thanh Hằng và Thanh Hà thì chỉ tăng thêm có 1 cm thôi. À, từ khi nào hai chị em nhận thức được rằng mình khác biệt với những người còn lại? Bà nội và mẹ kể lại thì lúc bé thì hai chị em rất là lười ăn, không chịu bú. Gia đình nghĩ là bị còi xương thì cũng mua các đủ thứ thuốc á, mà chống còi xương cho uống, nhưng mà khi mà đi học thì vẫn thấp hơn bạn bè một cái đầu ạ. Rồi khi mà mình thấp hơn người khác như vậy á, thì mình có phải chịu cái sự trêu chọc của bạn bè mình không? Được cái may mắn là em đi học thì được bạn bè quý mến và ít khi bị trêu chọc lắm ạ. Ngay cái thời điểm lúc đó là các bạn chưa có bao nhiêu bây giờ. Vâng. Nếu giống như bây giờ thì mọi người cái nhìn ta thấy lạ, ta sao lớn tuổi rồi mà hơi nhỏ thì người ta sẽ để ý hơn. Còn ví dụ như khoảng 10 mấy tuổi thì mà nhỏ con quá thì người ta là không nghĩ tới. Ta nghĩ là một thời gian nữa sẽ phát triển Dạ. to hơn, đúng không? Tại vì thực sự tụi em thì cũng giống như những người bình thường thôi mà, giống như người lớn mà thu nhỏ lại. Đúng rồi. Không có giống như các anh chị khác là ví dụ ở cái mặt thì cũng lớn tuổi, nó bộc lộ cái tính tuổi, và cái thân người cũng bộc lộ cái tính tuổi, còn tụi em thì nó giống như là đứa con nít vậy đó. Dạ, giống như những người khác ấy thì là người ta gọi là người lùn đó. Từ cái thắt lưng của họ trở lên ấy thì họ phát triển giống như một người bình thường, còn chân tay của họ thì giống như là em bé mà chừng mấy tháng tuổi á, và cái mặt của họ cũng già. Cho nên là những người đó thì thường thường hay bị trêu chọc hơn tụi em. Nhưng mà cho chị hỏi nha, chị cũng tò mò
là cái sự phát triển của em nó có khác với người phụ nữ bình thường tới tuổi dậy thì? Em thì chắc phải 17, 18 tuổi mới dậy thì á. Những bạn khác thì em nghĩ là khoảng độ 13 tuổi đã dậy thì rồi, nhưng mà em thì mãi đến 17, 18 đó. Nhưng mà phát triển bình thường luôn. Dạ. Cái bộ phận của người Đủ phụ nữ 3 vòng, 1, 2, 3 có đủ ạ. Giống như một cái cây kiểng bonsai, nó vẫn phát triển to lớn bình thường nhưng nó chỉ thu lại và nó có đầy đủ tất cả các. Vậy là có người yêu vẫn bình thường phải không? Dạ. Tâm sinh lý của tụi em thì vẫn phát triển bình thường ạ. Rồi khi mà hai chị em bắt đầu mình lớn lên, mình phát triển lên thì mọi người cũng sẽ biết được rằng mình có cái gì đấy đặc biệt hơn người khác. Thì cái nhìn của họ đối với mình bây giờ á, nó có khác biệt không? Thì lúc nhỏ thì tụi em không bị trêu chọc nhiều, nhưng mà khi lớn lên thì mình lại phải đối mặt với những cái giống như những cái lời mà nó không được xuôi tai cho lắm. Thì tại vì hai chị em cũng thích làm điệu ra ngoài hay trang điểm này nọ, thì người ta cũng nói là nhìn bé xíu thôi mà cái mặt già chát rồi trang điểm đậm. Người ta không biết là hai bạn này tuổi rất là lớn. Cái lúc mà từ 17, 18 tuổi bắt đầu phát triển tuổi dậy thì thật sự là đến năm khoảng 30 tuổi, tức là mười mấy năm trời là tụi em tức là tự ti lắm, không dám mặc cảm lắm, không dám nói thật tuổi của mình đi ra ngoài. Mà mỗi lần mà có ai hỏi bao nhiêu tuổi thì là toàn phải nói dối để cho người ta đỡ tò mò. Tại vì khi mà em nói thật 30 tuổi, 20 tuổi gì đấy, cái lúc đó họ quay lại mình để họ hỏi rồi họ rất là phiền phức. Cho nên nhiều lúc em chọn một giải pháp đó là khi đi ra đường em nói dối. Nói dối tuổi của mình. Dạ, rồi khi nào dối. hai chị em quyết định dừng cái giải pháp đấy? Có nghĩa là mình thật sự muốn thể hiện con người thật của mình. Từ khi mà vô Sài Gòn, tụi em vô Sài Gòn cũng được 10 năm rồi. Lúc mới đầu vô thì cũng vẫn sợ, vẫn e dè lắm. Thậm chí là còn không dám mặc áo ngực luôn. Sau khi đó mà đi vô Sài Gòn thì được tiếp xúc với rất là nhiều người bạn giống như mình vậy đó. Với cả tiếp xúc với cộng đồng bên ngoài thì cảm thấy là nó cũng thoải mái hơn, gần gũi hơn một chút xíu. Và từ đó biết mặc áo ngực. Lúc đó mới biết mặc, còn trước đó là không biết gì luôn. Dạ. Ở nhà không bài à? Mặc áo lá mà không dám mặc ép ngực. Người ta nhìn thấy ngực người ta nghĩ là người lớn mắc cỡ. Thì lúc mới dậy thì nó cũng phát triển ngực. Thì lúc đó thì cũng mua áo ngực để mặc, nhưng mà khi mà đi ra đường ấy thì cũng gặp một vài người, họ cũng giống như họ bảo ủa chút xíu thôi mà mặc áo ngực như này khác, họ còn đưa chân đưa tay vào để họ sờ soạng mình. Phản ứng của hai chị em như thế nào? Em rất là khó chịu ạ. Em cũng la cô, em nói là cô mất lịch sự. Cô hỏi được rồi, tại sao cô lại phải sờ soạng, cô lại phải đụng chạm, con không thích như đó. Rồi ở ngoài xã hội mình đã gặp những trường hợp rất là khó chịu như vậy rồi. Còn cái việc mà mình đi xin việc làm thì sao? Trong công việc của mình Có bị cản trở gì không? Nói chung là hầu hết là bị cản trở rất là nhiều. Không chỉ riêng tụi em mà có hầu hết những các bạn mà cùng hoàn cảnh, hoặc là những người thấp nhỏ, hoặc là những người khuyết tật đề ra xã hội đều rất là khó xin việc làm. Chính vì thế mà hai chị em cũng không nằm ngoại lệ. Ngay cả việc đi lại, đi đứng cũng rất là khó khăn. Khi đi lên xe buýt họ còn không muốn chở, họ nghĩ là hai đứa nít trốn gia đình đi chơi. Rồi có bao giờ hai chị em cảm thấy cuộc đời quá bất công với mình không? Có khi nào chạnh lòng không? Em nghĩ cả một người bình thường đi chăng nữa thì họ cũng có những lúc mà họ có cái suy nghĩ tiêu cực. Không cứ gì là hai chị em Thanh Hằng và Thanh Hà. Rồi làm sao để hai chị em có thể vượt qua cái nỗi buồn đó và sống tích cực như bây giờ? Vượt qua thì nó giống như là một cái phản xạ tự nhiên vậy đó. Mình khát khao sống, mình khát khao làm việc, khát khao được đi đây đi đó, đi hát này nọ, cho nên nó cũng thúc đẩy mình nhiều. Cũng có một cái động lực nữa, đó là tại vì tụi em cũng hoạt động trong cái lĩnh vực nghệ thuật mà cũng giao lưu và tiếp xúc với rất là nhiều người có hoàn cảnh cùng với mình ấy, nhưng mà họ vẫn cố gắng, họ vẫn vươn lên. Rồi những lúc mà mình đi ngoài đường đấy, mình gặp những cái số phận mà nó có những người phải đi ra ngoài đường mà bỏ lết ngoài đường đó, thì mình tự nhủ bằng ủa tại sao mình có đầy đủ tay chân mà mình lại phải suy nghĩ những cái tiêu cực như vậy, mà trong khi đó những người ở ngoài họ vẫn vui tươi. Cơ duyên hai bạn trở thành ca sĩ? Dạ, bắt đầu từ lúc mà tụi em còn đi học á, là tụi em đã tham gia phong trào văn hóa văn nghệ của trường. Rồi sau đó được đi thi huyện, đi thi tỉnh. Rồi cái duyên đưa tụi em đến với con đường nghệ thuật á, mà đi biểu diễn mà được kiếm được ra tiền để nuôi sống bản thân á, là lần đó thì có một đoàn văn công về quê hương em biểu diễn thì em thích quá. Em mới lên xin hát một bài. Lúc đó em khoảng 20 tuổi thì Hà lúc đó chỉ 10 tuổi thôi thì Hà chưa biết hát. Dạ. Chú trưởng đoàn chú gọi em lại, chú nói là con bé này có giọng hát được, thế con có muốn đi theo đoàn để biểu diễn cùng chú không? Cái suy nghĩ của em nó vẫn còn trẻ con và nó giống như là nó ngây thơ lắm. Em chưa bao giờ đi ra khỏi lũy tre làng á, đi biểu diễn là phải đi xa thế này thế khác, em cũng sợ lắm. Nhưng mà lại được đứng trên sân khấu hát, hay thôi cứ liều đi. Tức là ngày đấy thì khổ lắm.
Đi diễn chắc đồng lương đầu tiên của em kiếm ra là hình như được 5.000 đồng. 5.000 đồng một đêm. 5.000. 5.000 một đêm, mà diễn đêm nào mới có tiền đêm đó. Cái việc mà hình thành nên cặp song ca Thanh Hằng Thanh Hà là ý tưởng của cả hai chị em hay là vì đam mê của Hằng và Hằng truyền cái đam mê đấy lại cho Hà? Đó thì Hà học xong lớp 12, em cũng cho đi theo em một vài lần biểu diễn. Em vừa biểu diễn mà em vừa kinh doanh bán bánh kẹo, nước ngọt các thứ, và cứ em lên hát thì Hà bán thì em lên diễn. Thì sau đó một thời gian thì lúc em có một cái biến cố trong cái cuộc đời, thế nên em mới bỏ đi Sài Gòn, em mới vô Nam. Sau đó mới bắt đầu hình thành là hai chị em đi hát chung. Tuân xin phép được hỏi về cái biến cố của Hằng được không? Lúc đó thất tình. Có thể nào chia sẻ về cái câu chuyện tình này được không? Em cũng không nhớ lắm nữa. Mối tình đầu của tôi. Mối tình đầu mà sao không nhớ? Lúc đó là em thích cái người này, nhưng mà tại vì cái năm đó thì có nổi tiếng một cái ca khúc đó là Tình Thôi Xót Xa. Em rất thích cái ca khúc đó, và khi mà em thấy cái anh này anh hát cái bài đó thì em rất là mê. Yêu anh luôn là từ khi anh hát bài đó. Dạ. Thể hiện là mình yêu anh không? Hay là Thật sự yêu đơn phương? Dạ. Tình Là yêu đơn phương. Dạ. Không nói với người ta luôn, rồi tự thất tình, rồi tự buồn đi vào Sài Gòn luôn. Dạ. Trời trêu. Mình yêu là phải nói, mình yêu là mình phải tâm sự. Nhưng mà thật sự lúc đó em rất là mặc cảm ấy, tại vì lúc đó thì em không được tự tin như bây giờ đâu. Nếu như thời gian quay trở lại là có nói không? Nói. Khó, nếu lúc bây giờ thì Hằng đã rất tự tin rồi, Dạ. nên Hằng có thể nói như thế thôi. Nếu Cái như suy bây giờ nghĩ có đâu. một anh hát Tình Thôi Xót Xa rất là hay thì có nói hay không? Xót xa chỉ có một lần thôi chị ạ. Xót Xa khác. Xót xa khác thì kiểu khác ạ. Nhưng mà em, Đôi khi lòng muốn yêu em thật nhiều. Nãy giờ Tuân để ý Hà ngồi bẽn lẽn cười duyên góp vui cho câu chuyện của chị. Tuân muốn hỏi câu chuyện của Hà, câu chuyện về tình yêu. em cứ tưởng anh hỏi tại sao mà em cười nhiều thế, hóa ra là tại vì em cũng biết tiểu sử ban này. Không phải yêu một người đâu, yêu rất là nhiều người. Nhưng mà giấu, đúng không? Em có thể Giấu thay, bớt ạ. thay mặt chị Hằng, Phải giấu em bớt kể chứ. ra cái đấy được không? Bây giờ đến lượt Hà kể, Rồi, xong Hà rồi đi đến lượt xong em. tới- Trước khi mà chia sẻ câu chuyện của mình thì em cũng nói đôi lời cảm ơn tới cái anh mà Tình Thôi Xót Xa đấy, đã bỏ rơi chị em để tạo nên một cặp song ca như bây giờ. Anh thực ra anh cũng không phải là anh bỏ, mà thực sự hai người chả nói gì với nhau, tự em buồn thôi. Tự nhiên em yêu đơn phương. Vâng. Yêu là phải tâm sự, là phải nói anh ơi, em rất là có tình cảm với anh. Chị ơi, chị bị mắc bẫy của Hà rồi. Nãy giờ Hà chị đá sang Hằng để không chịu chia sẻ câu chuyện của mình. Thôi để em kể câu chuyện của nó Kể thôi. luôn đi. Anh Tuân với chị Chi biết không, tại vì em nuôi Hà từ nhỏ cho nên là em có hiểu Hà hơn cả mẹ. Cái lúc mà em dẫn Hà đi lên đoàn biểu diễn cùng em thì có một cái bạn bằng tuổi Hà rất là thích Hà. Bạn nó phải nói là rất đẹp trai, nhưng mà có một cái nhược điểm đó là rất là dơ. Ở dơ. Ở dơ hả? Ở dơ Đẹp ạ. trai mà sao ở dơ? Thì thường những người đẹp trai hay ở dơ ấy. Xong đó anh ơi, em đẹp trai mà anh ở dơ là em không yêu anh được. Nhưng mà lúc Trời đất ý ơi. lúc ý nó mù quá, quá đẹp trai không biết sao thì dơ thì kệ ông Đại đi. Nhưng mà ở dơ nó thể Là hiện không có ra tắm nó thể hiện ra cái gì á, giống như là Không có tắm là cái Không, người mình thực không ra- có sạch sẽ, nó tiết ra cái mồ hôi. Không phải, thực ra cũng vẫn tắm, cũng vẫn thơm tho bình thường thôi, nhưng mà giống như là quần áo thì để cả tuần không mặc, nói chung là vứt Một tuần tùm áo lum. không giặt, mặc bộ đồ mặc một tuần. Rồi. Sao em yêu ảnh em giặt quần áo cho à? Tay chút xíu thì sao giặt cả. Chị Hằng nói giỡn vậy thôi chứ không phải là mình không yêu mà người ta không yêu, mà cũng quen nhau một thời gian, nhưng mà sau đó thì cả hai đứa đều nhận ra là không thể đến được với nhau. Từ lúc đầu không phát hiện ra, mà để quen một thời gian mới phát hiện ra không đến với nhau được. sao? Em nghĩ là mình không có duyên. Có nghĩa là em nghĩ là chắc do ban đầu khi mà yêu nhau á, cái tình yêu nó quá lớn á, nên nó lấp đi hết mọi thứ, mọi suy nghĩ của mình không? Khi mà mình đã yêu một thời gian rồi mà mình tính đến một con đường khác xa hơn thì mình cảm thấy là không phù hợp. Có phải như vậy không? Tại vì tụi em nhỏ như vậy á, mình cũng không nghĩ là mình không thể làm vợ, không thể làm một người con dâu tốt. Cái đó tụi Có em mặc tự cảm tin trong lắm. lòng. Dạ. Cho nên là yêu thì yêu thật đó, nhưng mà không dám tiến xa. Rồi bây giờ để lại cái quá khứ mặc cảm đằng sau đi ha. Mình bàn đến chuyện tương lai của mình. Là bây giờ khi mà hai chị em xinh xắn và rất tự tin như bây giờ rồi, thì có bao giờ mình suy nghĩ mình sẽ lập gia đình riêng cho mình không? Em thì đến tận bây giờ em vẫn chưa dám nghĩ đến chuyện lập gia đình ạ. Tại vì thật sự em có một cái mối tình mà ngày xưa em cũng
hai em và cả anh chàng kia cũng rất là thương nhau. Gia đình của anh thì giống như là nghĩ là tụi em nhỏ như thế này thì sẽ không sinh con được, hoặc là sẽ không giúp đỡ anh được. Cho nên em biết là cái hướng của gia đình anh như thế thì tụi em tự chia tay. Và cái người giúp luôn là em. Tại sao Hằng không chọn cách vượt qua nó và chứng minh là mình có nhiều điểm tốt hơn những cái suy nghĩ của người khác? Tại vì em nghĩ rằng em hiểu cái anh chàng kia quá. Tại vì anh rất nghe gia đình, không thể tự mình bảo vệ được em. Nói chung anh ấy không bản lĩnh. Dạ đúng đó. Không thể đi theo người yêu mình. Lớn để hy sinh vì em. Vậy trong thế giới của những người bạn nhỏ như Thanh Hằng với Thanh Hà, có những người nào đã từng lập gia đình chưa? Và hạnh phúc chưa? Dạ có, em có một người bạn lấy chồng ở bên Mỹ. Bạn đó thì cũng nhỏ như hai chị em. Sức khỏe thì em thấy là bạn đó yếu hơn hai chị em á. Nhưng mà vẫn lấy một anh chồng người Mỹ. Và hiện đã sinh được 2 người con trai sinh đôi rất là dễ thương. Mà anh chàng người Mỹ cũng to cao. Dạ, anh chàng người Mỹ rất cao, to trên mét 7. Rất là bình thường. Đúng. Tại vì nhiều người ta không biết. Thật sự ra hôm nay nếu hai bạn không chia sẻ thì Khánh Chi và Tung cũng không hề biết được. Dạ. Có một bé mà đang sống ở Sài Gòn này, cũng mới kết hôn được khoảng hơn 1 năm và cũng lấy một anh chồng. Bạn ấy thì cao hơn em một chút, em cao 1m25, còn bạn đấy, bé đấy thì cao khoảng 1m3. Thì lấy chồng thì cũng to cao đẹp trai như anh Tuân. Bởi vì năm nay là hai bạn không có gì phải lo vấn đề tình cảm. Các bạn sẽ gặp đúng cái người mà các bạn thấy có duyên có nợ với nhau thì các bạn có thể đến với nhau. Một tình yêu rất là tốt đẹp. Nhưng mà em thì thật sự là em thấy các bạn đấy giỏi và tự tin, nhưng mà đến bây giờ thì em vẫn phải học các bạn đấy rất là nhiều, bởi vì em không đủ tự tin để mà yêu một người nào hoặc là lấy một người đến giờ phút này. Thì thật sự cái điều đấy nó nằm ở trong bản thân mình á. Mình phải vượt qua nó được và mình phải tin là mình xứng đáng có được tình yêu thì mình mới có thể có nó. Và người ta làm được, mình làm được. Đúng. Mình không có mặc cảm nữa. Tại vì nếu mình mặc cảm ngoài mình không giải quyết được cái gì hết. Tại vì Tuân nhìn vào ánh mắt của hai chị em á, là những cái ánh mắt mà có rất nhiều năng lượng. Và năng lượng đấy rất là tích cực. Nên Tuân mong là hai chị em sẽ có những suy nghĩ thật tích cực về bản thân mình. Và sau đấy truyền cái năng lượng đấy đến những người cùng hoàn cảnh như mình nữa. Và Tuân và Khánh Chi rất là mong trong thời gian sắp tới hai bạn sẽ kiếm được một cái tình yêu thật là đẹp. Bây giờ đang chờ chị đấy, bây giờ chờ chị làm mai một anh lại. Nhưng lấy luôn. Em phải không còn rụt rè và em phải hứa chị em tự tin đi. Em tự tin thì chị mới kiếm trai đẹp cho em được. Chứ bây giờ kiếm trai đẹp mà nhút nhát làm sao được. Mình bàn về kế hoạch tương lai của hai chị em đi. Dự định về tương lai thì hai chị em cũng vẫn muốn là đầu tư về âm nhạc, vẫn muốn theo đuổi con đường âm nhạc. Còn cái chuyện gia đình và duyên số thì thôi cứ kệ tùy duyên đi. Nhưng mà nhân tiện đây thì em cũng xin chia sẻ một cái ý hồi nãy như của chị Chi và anh Tuân có hỏi là về cái chuyện gia đình và con cái, thì em cũng cái chuyện con cái nó là cái chuyện gọi là cái gì ta, tự nhiên. Ngay cả một người bình thường nhiều khi cũng làm sao mình có thể biết được là người đó có sinh được hay không. Chính vì thế mà cũng qua chương trình này thì Thanh Hằng và Thanh Hà muốn nhắn gửi tới những người thắc mắc là những người mà giống như Thanh Hằng và Thanh Hà có sinh được không, thì xin thưa đấy là câu hỏi rất là vô duyên. Bởi vì thực sự những người bình thường chưa chắc họ đã sinh được, mà những người cũng có thể là tụi em cũng không sinh được, nhưng mà cũng có thể là tụi em không sinh được tại vì Thanh Hằng và Thanh Hà chưa sinh bao giờ, cho nên chưa biết là có sinh được hay không. Cho nên là đừng bao giờ ai hỏi là có đẻ được hay không. Em nói về câu hỏi vô duyên thì trong xã hội có cực kỳ nhiều câu hỏi vô duyên chị ạ. Em đã gặp rất nhiều rồi và hy vọng là hai bạn đủ bản lĩnh và tự tin để vượt qua những cái câu hỏi đấy. Thực ra thì cái chuyện sinh được hay không sinh được thì nó không phải là cái vấn đề quá lớn lao. Cơ bản là cái tình yêu của họ có đủ để đến với nhau được hay không, có cái người đàn ông có đủ để che chở cho cái người phụ nữ mà mình yêu thương hay không. Đúng như là hai bạn nói, Khánh Chi đồng cảm. Cái chuyện con cái không phải là chuyện quan trọng nhất cho cuộc tình. Dạ đúng. Có những người nè, có 5-7 đứa con vẫn ly dị, vẫn bỏ vợ. Rồi hai chị em có cái thông điệp nào muốn gửi đến những người có cùng hoàn cảnh như mình để họ có thể ngồi đây tự tin như hai chị em và sẵn sàng xây dựng cho mình một tương lai ở phía trước không? Thông điệp thì em cũng không dám nói là thông điệp gì lớn lao, nhưng mà em chỉ muốn lấy cái kinh nghiệm sống của hai chị em để muốn chia sẻ với mọi người thôi. Mình không phải là xuất sắc, nhưng mình là duy nhất, sẽ không có người nào thứ hai như mình. Và mình chỉ sống một lần. Nếu mà mình không làm mình bây giờ thì tới kiếp nào, tới khi nào mình mới làm mình được nữa. Và cứ sống, cứ yêu đời đi thôi, rồi đời lại yêu mình nữa thôi. Và Khánh Chi chúc cho hai bạn gặp được tình yêu đẹp, và người đó sẽ yêu thương các bạn và che chở các bạn và nắm tay các bạn đi hết quãng con đường còn lại. Cảm ơn Thanh Hằng và Thanh Hà đã đến với chương trình.
Mời quý khán giả đón xem chương trình Come Out. Nói là thông điệp gì lớn lao, nhưng mà em chỉ muốn lấy cái kinh nghiệm sống của hai chị em để muốn chia sẻ với mọi người thôi. Mình không phải là xuất sắc, nhưng mình là duy nhất, sẽ không có người nào thứ hai như mình. Và mình chỉ sống một lần. Nếu mà mình không làm mình bây giờ thì tới kiếp nào, tới khi nào mình mới làm mình được nữa. Và cứ sống, cứ yêu đời đi thôi, rồi đời lại yêu mình nữa thôi. Và Khánh Chi chúc cho hai bạn gặp được tình yêu đẹp, và người đó sẽ yêu thương các bạn và che chở các bạn và nắm tay các bạn đi hết quãng con đường còn lại. Cảm ơn Thanh Hằng và Thanh Hà đã đến với chương trình. Mời quý khán giả đón xem chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Love TV. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.